Dương Tử phủ nhận tin đồn hẹn hò với Lý Hiện và Tiêu Chiến, tất cả chỉ là tưởng tượng của cư dân mạng, cô ấy đang hẹn hò với ý định kết hôn. Chia sẻ báo cáo, nữ diễn viên Dương Tử 30 tuổi đã phủ nhận tin đồn hẹn hò với Lý Tiên và Tiểu Trọng, cho rằng những tin đồn này hoàn toàn là do cư dân mạng tưởng tượng và cô ấy đang hẹn hò với ý định kết hôn. Sau đây là lời giải thích chi tiết tin đồn với Lý Tiên. Do có rất nhiều người hâm mộ ghép đôi Dương Tử và Lý Tiên trong bộ phim Go Go Squid, nhiều người hy vọng họ sẽ trở thành một cặp đôi ngoài đời thực. Tuy nhiên, họ chỉ là bạn tốt, từng là bạn cùng lớp nhiều năm ở đại học và không phải là mẫu người lý tưởng của nhau. Những chi tiết mà cư dân mạng tìm thấy cho thấy mối quan hệ, chẳng hạn như trang phục và ốp điện thoại giống nhau, đều là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Nhiều người dùng ốp điện thoại màu cam sáng và việc cho rằng họ mặc trang phục giống nhau cũng chỉ là sự trùng hợp. Việc họ gửi lời chúc sinh nhật cho nhau cùng lúc trong 4 năm liên tiếp càng chứng minh rằng họ chỉ là bạn bè. Nếu họ muốn hẹn hò bí mật, họ sẽ không công khai như vậy. Hơn nữa, họ đã nhiều lần phủ nhận tin đồn, gọi nhau là anh em, và những tương tác của họ trên chương trình rất tự nhiên, không hề gượng gạo hay né tránh. Tin đồn với Xiao Chan. Do những cảnh ngọt ngào giữa Xiao Chan và Yang Ji trong phim Lời thề tình yêu, một số cư dân mạng đã đồn đoán rằng hai người đang hẹn hò bí mật. Tuy nhiên, bộ phim này được quay vào năm 2019 và họ không có nhiều liên lạc trong những năm gần đây, chỉ giữ mối quan hệ bạn bè. Quan điểm về tình yêu, Yang Ji là một người phụ nữ rất truyền thống, luôn hướng đến hôn nhân trong các mối quan hệ. Cô lớn lên trong một gia đình hạnh phúc với cha mẹ yêu thương. Cha cô là lính cứu hỏa và mẹ cô thường xuyên đi cùng cô đến phim trường từ nhỏ. Bị ảnh hưởng bởi gia đình, cô có quan điểm khá bảo thủ. Cô rất thận trọng trong các mối quan hệ, không tập trung vào ngoại hình hay điều kiện vật chất mà là tìm kiếm một người bạn đời có chung sở thích, thấu hiểu lẫn nhau và có phong thái lạnh lùng, xa cách. Cô thích vun đắp tình cảm thông qua một mối quan hệ lâu dài, từ từ hơn là tình yêu sét đánh. Tình trạng quan hệ hiện tại, sau 2 mối quan hệ, Dương Tử đã trưởng thành và hiện đang độc thân. Cô khó có khả năng tìm được bạn đời trong ngành giải trí nữa, mà nhiều khả năng sẽ tìm người ngoài ngành. Nếu hẹn hò với một nam ngôi sao nổi tiếng cùng tuổi, cô có thể phải chờ đợi vài năm trước khi nghĩ đến chuyện kết hôn, và các ngôi sao nam thường chỉ nghĩ đến việc ổn định cuộc sống sau tuổi 35, một khoảng thời gian mà cô không thể chờ đợi. Hà Bằng đóng vai phản diện Văn Tả trong phim Trần Tình Lệnh, tăng 9 kg cho vai diễn này. Diễn xuất của anh khá tốt, nhưng ngoại hình chỉ ở mức trung bình. Anh nổi tiếng nhờ phim Triết Gia Đế và được biết đến với tính cách trầm lặng và điềm đạm. Hà Bằng và Dương Tử là bạn cùng lớp đại học, một cặp đôi điển hình trong trường. Thời điểm đó, Hà Bằng chưa hoạt động trong ngành giải trí, chỉ là một sinh viên đại học bình thường, trong khi Dương Tử, dù là một ngôi sao nhí nổi tiếng nhưng không đặc biệt nổi tiếng trong trường đại học. Mối quan hệ của họ kết thúc sau khi tốt nghiệp do thời gian xa cách ngày càng dài. Shin Joon-chi, năm 2017, Dương Tử chính thức công khai mối quan hệ với đồng nghiệp Shin Joon-chi. Cả hai đã nhiều lần hợp tác và nảy sinh tình cảm khi cùng làm việc trên phim trường. Cả hai đều là nghệ sĩ thuộc cùng một công ty quản lý và từng rất tình cảm với nhau. Tuy nhiên, họ đã công khai chia tay vào năm 2018. Shin Joon-chi nhận được sự chú ý đáng kể nhờ sự nổi tiếng của Dương Tử, nhưng chưa bao giờ đạt được danh tiếng thực sự, dù anh vẫn tiếp tục có nhiều cơ hội diễn xuất. Sau khi chia tay, họ không còn đóng phim cùng nhau nữa. Dương Tử rời công ty sau khi hợp đồng hết hạn để thành lập studio riêng. Lý do chia tay của họ chưa bao giờ được công khai và cả hai bên đều chưa từng đề cập đến điều đó. Thái độ của những người khác trong chương trình, Hye Ji-hong, Hwan Lei và Sun Hong Lei đều bày tỏ mong muốn giới thiệu Dương Tử với những người bạn đời tiềm năng, thể hiện sự quan tâm lớn đến triển vọng hôn nhân của cô và hy vọng rằng cô gái năng động và đáng yêu này có thể tìm được một bến bờ an toàn. Do tính cách của mình, nhiều nam diễn viên từng làm việc với cô coi cô như anh em hơn là người yêu, và cả hai mối quan hệ trước đây của Dương Tử đều bắt đầu từ tình bạn. Dương Tử vướng vào tranh cãi thần tượng hóa khiến người ta nhận ra lời nói của Tiêu Chiến quý giá đến nhường nào. Từ vai diễn thuở nhỏ là phi tần Đông Diệc đến việc quay phim ở vùng cao nguyên hoang vắng, Dương Tử đã chứng minh hơn 20 năm rằng diễn viên thực thụ không cần những chủ đề gây sốt để được tôn vinh. Khi tin đồn thần tượng hóa, sai sự thật sụp đổ, cô ấy vẫn lặng lẽ quay phim Tôi tin vào anh, vùi mình trong bùn đất. Sự tập trung này tỏa sáng hơn bất kỳ trang bìa tạp chí tháng 10 nào. Dương Tử lại gây sốt, lần này không phải vì phim mới ra mắt, cũng không phải vì tin đồn tình cảm, mà vì một hashtag có tên cây sự sống. Khi nhấp vào đó, tôi thấy cô ấy đã đề cập trong một buổi phát trực tiếp rằng cô ấy đã di chuyển 6 tiếng đồng hồ để quay phim ở một vùng hoang vắng, không khí loãng, thiếu oxy, môi trường hoang vắng và sự im lặng kỳ lạ ở vùng cao. Chỉ cần nghĩ đến những mô tả này thôi cũng khiến hầu hết mọi người cảm thấy ngột ngạt. Cô ấy mỉm cười dịu dàng, giọng điệu thư thái, chỉ hơi mệt một chút thôi, nhưng quay phim xong rồi, mọi người bàn tán sôi nổi, một số người xúc động, nói rằng đây mới là kiểu diễn xuất mà một diễn viên nên thể hiện, số khác lại thương Dương Tử, nói rằng nên giảm bớt việc bóc lột nghệ sĩ,
số khác thì tuyên bố nhất định tôi sẽ xem bộ phim này. Không lâu sau, tình hình đột nhiên thay đổi, tin tức lan truyền như cháy rừng rằng Dương Tử sẽ xuất hiện trên trang bìa số tháng 10 của tạp chí sao Vogue sao. Tháng 10 trong giới thời trang là một bìa tạp chí được săn đón bậc nhất, nhiều nữ diễn viên hàng đầu xếp hàng nhưng thậm chí có thể không có được một vị trí. Dương Tử đã có 4 bìa tạp chí của 5 tạp chí phụ nữ lớn, giờ cô ấy chỉ cần bìa cuối cùng nữa thôi. Người hâm mộ vô cùng phấn khích, họ dành cả đêm để tạo hình ảnh và chú thích, liên tục cập nhật các chủ đề thịnh hành, cảm thấy rằng một thông báo chính thức sắp được đưa ra. Vậy kết luận là gì? Một blogger thời trang đã đích thân làm rõ, hiện tại tôi đang quay phim điện ảnh, truyền hình, tôi chưa từng chụp ảnh cho tạp chí sao Vogue sao. Một câu nói đã dập tắt mọi ảo tưởng, điều đáng thất vọng hơn nữa là có người đã đào lại bài đăng cũ và phát hiện ra rằng tin tức này thực chất xuất phát từ một tài khoản tiếp thị thậm chí còn chưa được xác minh, không có bằng chứng hay bất kỳ sự chất vấn nào. Một nhóm người đã tham gia vào sự ồn ào, biến một tin đồn vô căn cứ thành một buổi lễ tuyên bố sự thần thánh sắp xảy ra của Dương Tử. Đây hoàn toàn không phải là sự ủng hộ, đây là sự tâng bốc quá mức. Dương Tử không cần kiểu tự phụ khoa trương này, kể từ khi đóng vai Đông Vi Phi lúc nhỏ trong Bí mật Tiểu Trang, ở tuổi 10, cô ấy chưa bao giờ dựa vào bất kỳ kịch bản may mắn nào. Khi đứng trước ống kính, đôi mắt cô ấy sáng và trong, cử chỉ tự nhiên và duyên dáng. Mặc dù chỉ xuất hiện trong vài cảnh, hình ảnh dịu dàng và sống động của cô ấy vẫn không thể nào quên. Không phải vì bộ lọc làm đẹp, cũng không phải vì cô ấy nổi tiếng trên mạng xã hội, mà là vì khả năng diễn xuất thực sự của cô ấy. Sau đó, cô ấy vào vai Xiao Xuê trong Ở nhà với các con, một nhân vật thông minh và tinh nghịch, bề ngoài thì nghịch ngợm và ương bướng, nhưng thực chất lại có một trái tim nhân hậu. Mọi người thường nghĩ về cô ấy như một người chị gái chăm chỉ hàng xóm, nhưng ít ai biết rằng Tống Đan Đan từng thẳng thắn nói với cô ấy, nhan sắc của em không đủ nổi bật, con đường này có thể sẽ khó khăn. Ai mà vui khi nghe điều đó chứ, đặc biệt là đối với một cô gái tuổi teen. Nhưng cô ấy không khóc hay than vãn, thay vào đó, cô ấy ngay lập tức bắt đầu học diễn xuất, luyện tập lời thoại và đào sâu vào nhân vật. Cô ấy cố gắng hiểu động cơ của nhân vật, tỉ mỉ bóc tách từng lớp cảm xúc. Sau khi bộ phim Sao cho tàn tình yêu sao được phát sóng, mọi người đều kinh ngạc, cô gái từng bị coi là không đủ xinh đẹp, đã thể hiện hành trình của Jinmi từ sự ngây thơ đến tổn thương và rồi tái sinh một cách thuyết phục đến nỗi khiến cảm xúc của khán giả dâng trào, gần như nghẹt thở. Ban đầu, cô ấy giống như một nàng tiên nhỏ, hoạt bát và đáng yêu, đôi mắt cong hình lưỡi liềm khi cười. Sau đó, sau cái chết bi thảm của cha mình, cô ấy khóc nức nở dưới mưa, nước mắt hòa lẫn với những hạt mưa, ánh mắt giận dữ dường như có thể xuyên thấu trái tim. Cuối cùng, cô ấy biến thành nữ thần hoa băng giá. Trong một cảnh khóc, cô ấy không khóc lớn, chỉ có đôi môi run rẩy, đôi mắt dần dần nhòe đi, nhưng lại đau lòng hơn bất kỳ tiếng khóc nào. Trong cảnh chiến đấu giữa thiên và ác, cô ấy quỳ xuống giữa đống đổ nát, những ngón tay bấu chặt vào bùn, giọng nói khàn đặc khi nói, tôi tin các người. Khoảnh khắc ấy, khán giả thực sự tin rằng cô ấy đã yêu, tin rằng cô ấy đã đau khổ, tin rằng cô ấy thà chết chứ không chịu buông tay. Đây không phải là sự đồng cảm dựa trên sức hút của ngôi sao, mà là kết quả của vô số ngày đêm tập luyện, quay lại cảnh và tự điều chỉnh. Một bộ phim ăn khách không dễ dàng có được, khán giả rất tinh ý, họ có thể nhận ra ngay ai đang diễn và ai đang giả vờ. Một số người cho rằng kỹ năng diễn xuất rất quan trọng, nhưng vẫn chưa đủ. Để trở thành một nữ diễn viên hàng đầu, người ta phải có nguồn lực về thời trang, xuất hiện trên trang bìa tạp chí và được thần tượng hóa. Kết quả là tin đồn và thông tin sai lệch lan tràn, mọi người điên cuồng thổi phồng câu chuyện, như thể việc ủng hộ Dương Tử là chưa đủ nếu không đưa cô ấy lên đỉnh cao danh vọng. Điều này thật vô lý, ai cũng biết Dương Tử có mối quan hệ tuyệt vời trong ngành giải trí. Hơn 20 năm đã trôi qua kể từ khi cô đóng vai chị em trong phim Nhà với lũ trẻ, và cô ấy cùng Trương Nghệ Mưu vẫn thích đùa giỡn với nhau, nhưng họ luôn âm thầm hỗ trợ nhau trong những lúc khó khăn. Khi Trương Nghệ Mưu gặp khó khăn, dù Dương Tử không nhắc đến anh ấy trước công chúng, nhưng cô vẫn giữ liên lạc riêng. Trên thảm đỏ tại một sự kiện, vì váy của cô quá dài, Trương Nghệ Mưu đã lặng lẽ quỳ xuống và giúp cô mang váy suốt cả đoạn đường. Không máy quay, không tin tức gây chú ý, chỉ có sự hiểu biết ngầm giữa hai người bạn già. Cô ấy và Kiều Tân cũng vậy, hai người bạn cùng phòng trong phim Khúc ca hân hoan đã trở thành người yêu và người được yêu thích ngoài đời. Khi Kiều Tân tổ chức sinh nhật, Dương Tử đã chuyển tiền cho cô ấy và bình luận, ai mà chẳng hiểu mánh khóe của đàn ông. Khi bộ phim mới của Kiều Tân ra mắt, Dương Tử đã đăng lại trên mạng xã hội với hashtag và phần bình luận tràn ngập những lời chúc tốt đẹp. Họ cùng nhau đi du lịch, ăn uống và chụp ảnh, không bao giờ cố tình phô trương tình bạn, nhưng mỗi khi xuất hiện cạnh nhau, họ tự nhiên toát lên cảm giác chúng ta có một mối quan hệ tuyệt vời. Một mối quan hệ như vậy rất hiếm trong giới giải trí. Nó không phải vì lợi ích chung hay tạo dựng một hình tượng nhất định, mà đơn giản chỉ là thực sự quý mến nhau như những con người bình thường.
Trong nhà hàng Trung Hoa Bar, những câu nói đặc trưng của Hoang Xeo Minh khiến cả đoàn phải nín thở. Yang Ji không chọn cách né tránh, cũng không trực tiếp đối đầu. Cô và Wang Giang Kai đã diễn một tiểu phẩm mang tên Anh Em Chải Tóc, thậm chí còn bắt chước giọng điệu của Hoang Xeo Minh, khiến mọi người cười nghiêng ngả. Không khí trong bếp khá căng thẳng, cô tình nguyện rửa bát, bóc tỏi, thái rau, đảm nhận cả những việc nhỏ nhất. Tâm trạng cô không tốt, nhưng một câu nói đùa nhẹ nhàng đã tạm thời xoa dịu nỗi buồn của cô. Cô không cố tình xây dựng một hình tượng, đây chính là con người cô ấy không thể chịu đựng được khi thấy người khác buồn bã. Trí tuệ cảm xúc cao không chỉ thể hiện ở việc nói những lời tốt đẹp, mà còn ở hành động. Cô ấy luôn theo dõi sát sao mọi việc và điều chỉnh khi cần thiết, không phải để làm hài lòng ai, mà để ngăn ngừa vấn đề trong nhóm. Đây cũng chính là người đã bị kéo vào một vụ tranh cãi, thần thánh hóa, vô căn cứ một cách khó hiểu. Một số người cho rằng đó là vì lợi ích của cô ấy, nhưng thay vào đó lại đẩy cô ấy vào tầm ngắm của công chúng và sau đó sử dụng những danh hiệu giả tạo để kiểm soát cô ấy. Khi sự ồn ào lắng xuống, người thất vọng không phải là Dương Tử, mà là những người nghĩ rằng họ đang bảo vệ cô ấy. Tiêu Chiến đã nói rất đúng, cô ấy thực sự chân thành và chuyên nghiệp. Đây không chỉ là lời nói xã giao, trong quá trình quay phim, lời thề tình yêu, Dương Tử luôn đúng giờ trên phim trường, không bao giờ đến muộn. Trước mỗi cảnh quay, cô ấy đều nói chuyện với các bạn diễn để thảo luận về cảm xúc và nhịp độ. Cô ấy không đòi hỏi sự nhượng bộ chỉ vì mình là diễn viên chính, thay vào đó, cô thường chủ động giúp đỡ những người mới thích nghi với môi trường. Trong một cảnh cần khóc, diễn viên kia gặp khó khăn trong việc tìm đúng cảm xúc. Cô kiên nhẫn luyện tập cùng họ cho đến khi cuối cùng họ cũng khóc được. Cô ấy sống giản dị và không bao giờ tìm kiếm sự đối đãi đặc biệt hay tỏ vẻ ta đây. Sau khi quay phim, cô ấy đi thẳng đến khách sạn để nghỉ ngơi, tránh những buổi tụ tập xã giao không cần thiết. Sự chân thật của cô ấy không phải là một hình ảnh được xây dựng cẩn thận, mà là một thói quen bẩm sinh. Cô ấy không cần những chủ đề thịnh hành để duy trì sự nổi tiếng, cũng không cần những trang bìa tạp chí để chứng minh giá trị của mình. Công việc của cô ấy đã nói lên đủ về cô ấy rồi. Sau Cho Tàn Tình Yêu, cô ấy đã thử sức với nhiều thể loại phim truyền hình khác nhau, truyện cổ tích, phim tình cảm hiện đại và phim trinh thám gay cấn. Cô ấy đã thử nhiều vai diễn khác nhau, luôn cố gắng không bị gò bó bởi người khác. Ngay cả trong những bộ phim nhận được đánh giá không tốt, cô ấy vẫn nghiêm túc trong từng cảnh quay. Cô ấy biết mình không hoàn hảo, chắc chắn sẽ mắc sai lầm và có những hạn chế, nhưng cô ấy sẵn sàng cố gắng và sửa chữa chúng. Đó mới là tinh thần đích thực của một diễn viên. Còn bây giờ thì sao? Một số người thậm chí còn không kiểm chứng xem cô ấy có thực sự xuất hiện trên tạp chí sao Vogue sao hay không trước khi vội vàng tung hô cô ấy. Khi phát hiện ra đó là giả, họ bắt đầu chế giễu và nhạo báng. Người hâm mộ quá phấn khích rồi, đội ngũ của Dương Tử đã thổi phồng quá mức. Tất cả lỗi lầm đều đổ lên đầu nghệ sĩ, nhưng không ai tự vấn bản thân liệu mình có tham gia vào cơn sốt này hay không. Việc phát ngôn trên mạng tiềm ẩn trách nhiệm pháp lý. Một lời nhận xét bâng quơ như tôi nghe nói cô ấy sẽ tham gia sau tháng 10 bạc sao, có thể chỉ là ai đó chia sẻ, nhưng khi vô số người lan truyền nó, tin tức đó trở thành sự thật. Đến khi sự thật được làm rõ, cơn sốt đã lên đến đỉnh điểm, lượng truy cập đã được đảm bảo và chỉ còn Dương Tử là người phải gánh chịu những lời buộc tội, thổi phồng quá mức. Cô ấy không nói một lời nào, không thừa nhận cũng không phủ nhận. Cô ấy hoàn toàn tránh lợi dụng tình huống này để PR. Cô ấy liên tục quay phim trên phim trường, lái xe 6 tiếng đến một nơi hoang vắng. Bất chấp thiếu oxy, cô ấy vẫn kiên quyết hoàn thành các cảnh quay của mình. Mọi người bên ngoài đã xây dựng những ngôi đền lộng lẫy để tôn vinh cô ấy, nhưng những ngôi đền này không thể chịu nổi dù chỉ một cơn gió nhẹ, một cơn gió thoảng qua cũng có thể khiến chúng sụp đổ. Những lời của Xiao Chan giờ đây thực sự mang ý nghĩa của chúng. Điều này không phải vì uy quyền của anh ấy, mà vì anh ấy đã nói lên sự thật đơn giản nhất. Dương Tử không cần phải được lãng mạn hóa quá mức. Cô ấy chân thành và đáng tin cậy bởi vì cô ấy sở hữu sự chân thành và chuyên nghiệp. Cô ấy hoàn hảo chỉ bằng cách đứng đó. Một số người tự hỏi tại sao Dương Tử có thể trở thành bạn tốt với rất nhiều người. Câu trả lời rất rõ ràng, cô ấy không giả tạo. Trong các chương trình giải trí, cô ấy mệt mỏi đến mức gục xuống ghế, ngáp. Trong các cuộc phỏng vấn, cô ấy thẳng thắn thừa nhận tôi không cảm thấy tự tin lắm về vai diễn này, và trên phim trường, cô ấy im lặng tự trách mình vì đã không diễn tốt một cảnh quay. Cô ấy dám thể hiện sự yếu đuối và chấp nhận những khuyết điểm của mình. Sự thẳng thắn như vậy gần như không thể tìm thấy trong ngành giải trí. Nhiều người bận rộn xây dựng hình ảnh, kiểm soát dư luận và xóa bỏ thông tin tiêu cực, sợ hãi ngay cả những lỗi nhỏ nhất. Tuy nhiên, Dương Tử lại chọn cách tiếp cận khác. Cô ấy chọn không giải thích, không bào chữa và không cố tình lấy lòng người khác. Xem nếu bạn thích và không xem nếu bạn không thích. Sự tự tin của cô ấy đến từ đâu? Từ mỗi tác phẩm, mỗi cảnh quay và mỗi vai diễn. Đây không phải là một chủ đề đang thịnh hành, cũng không phải là một câu chuyện trang bìa, cũng không phải là con gái quốc dân được các tài khoản tiếp thị quảng bá. Vì vậy, khi cây đời Dương Tử trở thành xu hướng trên mạng xã hội, điều thực sự cảm động không phải là cô ấy đã đi xa đến thế nào,
mà là khi trở về, cô ấy không nói gì, chỉ hỏi đạo diễn, khi nào thì quay cảnh tiếp theo. Điều này thực sự thể hiện tính chuyên nghiệp, đây không phải là những lời nói suông hay khoe khoang vết thương, mà là âm thầm hoàn thành những nhiệm vụ được giao. Một số người luôn nghĩ rằng điều này không đủ hấp dẫn, câu chuyện cần có xung đột, những tình tiết bất ngờ và cảm giác thỏa mãn khi cuối cùng cô ấy cũng thành công. Vì vậy, họ bịa đặt câu chuyện, tạo sự chú ý và ép một người chăm chỉ vào một bộ phim truyền hình về người nổi tiếng. Dương Tử không cần kịch bản kiểu đó, hành trình từ ngôi sao nhí đến vị trí hiện tại của cô chưa bao giờ dựa trên may mắn. Năm 10 tuổi, cô đóng vai Phi Tần Đông Diệp, năm 15 tuổi, cô đóng vai Tiểu Hành, năm 25 tuổi, cô đóng vai Kim Mịch, và năm 32 tuổi, cô vẫn đang quay phim ở những địa điểm xa xôi, mỗi bước tiến đều đạt được nhờ sự chăm chỉ của chính cô, chưa từng có ai che chở cô khỏi khó khăn, cũng chưa từng có ai chịu trách nhiệm thay cô. Cô đã vấp ngã, đã bị thương, đã khóc, nhưng cô vẫn xuất hiện đúng giờ trên phim trường vào ngày hôm sau. Sự kiên cường này còn ấn tượng hơn bất kỳ vẻ bề ngoài nào. Nhiều người nói rằng ngành giải trí Trung Quốc cần những diễn viên như Dương Tử. Họ có thực sự cần những người như vậy không? Hay đó chỉ là một chiêu trò để so sánh cô ấy với những ngôi sao nổi tiếng khác? Khi mọi người hết lời khen ngợi Dương Tử, họ rất vui mừng, nhưng khi những tin đồn này bị bác bỏ, họ nhanh chóng chuyển sang mục tiêu chú ý mới. Không ai thực sự quan tâm cô ấy là ai, họ chỉ quan tâm liệu cô ấy có đáp ứng được kỳ vọng của họ hay không. Nhưng Dương Tử không quan tâm, cô ấy tiếp tục đóng phim, tiếp tục thử sức với những vai diễn khác nhau và thậm chí còn làm việc trong môi trường trên cao, thiếu oxy. Cô ấy phớt lờ những tin đồn, không giải thích những hiểu lầm và không tham gia vào các cuộc tranh luận. Cô ấy thể hiện rõ hành động của mình, chiến trường của tôi là trên phim trường, chứ không phải trên danh sách các chủ đề thịnh hành. Đó là một lời phản bác thực sự mạnh mẽ. Những người muốn đưa cô ấy lên tận trời xanh cũng chẳng khác gì những người muốn hạ thấp cô ấy. Tất cả đều đang lợi dụng cô ấy. Một mặt, bức tranh vẽ nên hình ảnh, ngành giải trí trong nước vẫn còn tương lai tươi sáng. Mặt khác lại cho thấy, những ngôi sao mạng chỉ là hào nhoáng bề ngoài. Không ai coi cô ấy như một con người bằng xương bằng thịt, có khả năng mệt mỏi, sợ hãi và bối rối. Cô ấy chỉ là một người bình thường, không phải thần thánh. Cô ấy run rẩy vì lo lắng khi nghe Hoàng Hiểu Sơn nói một câu trong phim Nhà hàng Trung Hoa, và sau khi quay xong phim Cho Tàn Tình Yêu, cô ấy đã khóc một mình trong phòng trang điểm, làm hỏng cả lớp trang điểm. Cô ấy đặc biệt lo lắng và bồn chồn khi Trương Nghệ Sơn gặp khó khăn và ngay lập tức đặt vé máy bay đến gặp anh khi nghe Kiều Tâm nói, em nhớ anh. Cô ấy không phải lúc nào cũng mạnh mẽ, nhưng cô ấy chọn cách kiên trì khi cần thiết. Sự chân thực này quý giá hơn bất kỳ hình ảnh hoàn hảo nào. Vì vậy, hãy ngừng tôn thờ bất cứ ai một cách mù quáng. Dương Tử không cần phải làm vậy, cô ấy muốn một môi trường yên tĩnh để quay phim, cho phép mọi người tập trung vào diễn xuất của nhân vật thay vì soi mói đời tư, suy đoán về nguồn lực hay đánh giá năng lực của cô ấy. Cô ấy đã dành hơn 20 năm để thành công thể hiện tài năng của mình. Từ Sao Bí Mật Tiểu Trang Sao đến Sao Lời Thề Tình Yêu Sao, cô ấy đã vươn lên từ một vai phụ nhỏ bé thời thơ ấu trở thành một nữ diễn viên chính, không phải nhờ những chủ đề thịnh hành hay sự thổi phồng, mà nhờ nhiều năm mài giũa nghề nghiệp. Những người tin rằng cô ấy nên lên trang bìa tạp chí Vogue, có lẽ thực sự nghĩ rằng cô ấy xứng đáng. Sự tôn trọng thực sự không phải là ca ngợi cô ấy hết lời, mà là nhận ra trách nhiệm cơ bản của cô ấy với tư cách là một diễn viên diễn xuất tốt là đủ. Những câu chuyện trên trang bìa rồi sẽ phai nhạt, những chủ đề nóng hổi sẽ nguội lạnh, nhưng các nhân vật sẽ mãi mãi ở lại trong trái tim mọi người. Dương Tử hiểu điều này, vì vậy cô ấy không bao giờ theo đuổi danh vọng hão huyền. Cô ấy luôn rõ ràng về mục tiêu của mình, vai diễn tiếp theo có thể tốt hơn nữa không? Cảnh quay tiếp theo có thể chân thực hơn nữa không? Đó mới là sự chuyên nghiệp thực sự. Xiao Chan khen ngợi cô ấy là vừa chân thành vừa chuyên nghiệp, và đây không chỉ là lời nói suông, đó là một cảm nhận chân thành mà chỉ những người từng làm việc với cô ấy mới thực sự hiểu được. Trên phim trường, cô ấy không bao giờ đòi thêm cảnh quay chỉ vì mình là nữ chính, cũng không hề lơ là vì các bạn diễn là người mới. Cô ấy luôn dồn hết tâm huyết vào mỗi vai diễn, giống như hồi mới bắt đầu sự nghiệp diễn xuất. Trong ngành giải trí hiện nay, thái độ này gần như chưa từng thấy, vô cùng hiếm có.